Ngày đầu tiên trở lại làm việc của Hứa Khải thật ấm lòng. Anh ấy đã chiêu đãi toàn bộ đoàn làm phim dưới cái nóng 30 độ C. Liệu đây là một cử chỉ chân thành hay chỉ là một trò hề? Hứa Khải đã chiêu đãi toàn bộ đoàn làm phim trong ngày đầu tiên trở lại làm việc, kể cả diễn viên quần chúng, với 3 hương vị để lựa chọn. Chi tiết này thể hiện sự tôn trọng, một số người khen ngợi cử chỉ ấm áp của anh, một số khác lại đặt câu hỏi về sự giả tạo, nhưng hành động mạnh hơn lời nói. Nghệ sĩ cuối cùng cũng tự nói lên tiếng nói của mình thông qua tác phẩm, và thức uống này đã soi sáng những động lực cảm xúc của ngành giải trí. Hãy cùng thảo luận về những tin tức ấm lòng mới nhất trong ngành giải trí trong nước. Hứa Khải đã bất chấp cái nóng hơn 30 độ C ở Hoành Điếm trong ngày đầu tiên quay phim Thiên Đô Nhất Văn Lục để chiêu đãi tất cả mọi người, từ dàn diễn viên chính đến diễn viên quần chúng, bằng đồ uống. Động thái này ngay lập tức khiến thăng XUKAITIANZUION Crew Drink thăng trở thành chủ đề thịnh hành, nhưng phần bình luận lại xôn xao, một số khen ngợi sự chu đáo của anh, trong khi những người khác lại gọi đó là trò hề. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trước tiên, hãy làm rõ toàn bộ câu chuyện. Nhân vật chính là Hứa Khải, anh vừa trở lại làm việc. Địa điểm quay phim là trường quay Thiên Đô Nghĩa Văn Lộ ở Hoành Điếm, Chiết Giang, vào ngày 12 tháng 10, ngày quay chính thức đầu tiên của anh. Hôm đó, Hoành Điếm oi bức, ai nấy đều toát mồ hôi. Một diễn viên quần chúng kể lại, ngay khi chúng tôi sắp rời đi, đồ uống đột nhiên được phát ra, và bạn tôi hét lên hết cỡ, thầy Từ Khải đãi chúng em đều có đồ uống. Ảnh chụp từ trường quay cho thấy 3 ly đồ uống, bao gồm cả nãi tuyết, được chất cao như núi. Các nhân viên đoàn phim đã chia sẻ ảnh với những bình luận như một cách tuyệt vời để giải nhiệt và thật thấu hiểu. Đây không phải là một ý tưởng đột xuất. Hứa Khải vừa vướng vào một vụ lùm xùm cờ bạc hồi tháng 9 và tin đồn về việc thay đổi diễn viên đã lan truyền. Mãi đến khi anh đến Hoành Điếm để thử trang điểm vào ngày 8 tháng 10 và tham dự lễ khai mạc vào ngày 11, anh mới chính thức quay trở lại làm việc. Nhiều người gọi đó là một chiêu trò PR, nhưng người hâm mộ đã ngay lập tức đưa ra bằng chứng. Anh ấy đã chiêu đãi cả đoàn làm phim trà sữa trong thời gian quay, lạc lối Côn Lôn, và thậm chí còn tặng bao lì xì cho các diễn viên quần chúng khi phim đóng máy. Từ lâu, đoàn làm phim đã gọi anh là diễn viên, phải được chiêu đãi. Quan trọng hơn, trong khi hầu hết các đoàn làm phim chỉ chiêu đãi diễn viên chính và dàn diễn viên chính, anh ấy thậm chí còn cân nhắc đến cả diễn viên quần chúng, đưa ra 3 lựa chọn. Đây thực sự là một cử chỉ chu đáo hơn hẳn so với thông thường. Dư luận hiện chia thành hai phe, phần lớn khen ngợi anh, quay phim trong thời tiết nóng nực rất mệt mỏi, và mặc dù đồ uống có thể không đắt, nhưng sự chu đáo đó thực sự rất cảm động. Anh ấy chu đáo với các diễn viên quần chúng, điều này tốt hơn nhiều so với những người nổi tiếng. Một vài ý kiến hoài nghi tập trung vào, vẫn chưa có lời giải thích nào cho sự cố hồi tháng 9, và liệu đây có phải là một động thái trả đũa tài chính để đảm bảo sự trở lại của anh ấy không? Ngay cả những người quan sát bình thường cũng nói, kể cả có yếu tố PR, ít nhất anh ấy cũng làm được điều gì đó cụ thể, tốt hơn là chỉ đưa ra những tuyên bố sáo rỗng. Hãy cùng thảo luận xem, một nghệ sĩ làm những điều này sau khi trở lại làm việc có bị coi là tẩy trắng không? Thứ nhất, công ty của Hứa Khải từ lâu đã phủ nhận tin đồn cờ bạc, nhưng kết luận pháp lý vẫn chưa được đưa ra. Chúng ta thực sự phải chờ xem. Tuy nhiên, việc mời đồ uống phù hợp với phong cách thường ngày của anh ấy và thể hiện sự quan tâm chân thành dành cho đoàn làm phim đang làm việc vất vả dưới cái nóng oi bức. Niềm vui của các diễn viên quần chúng khi nhận được đồ uống không thể nào là giả tạo. Ngay cả khi có ý định khôi phục hình ảnh của anh ấy thì cách tiếp cận để hành động tự nói lên tất cả này vẫn tốt hơn nhiều so với việc thuê trâu để thao túng bình luận. Một số người cho rằng việc coi diễn viên quần chúng là thông lệ đối xử với diễn viên quần chúng là thông lệ, nhưng sự khác biệt rất rõ ràng. Một số nghệ sĩ chỉ gọi cà phê cho dàn diễn viên chính, hoàn toàn không quan tâm đến diễn viên quần chúng. Những người khác chỉ phục vụ một hương vị duy nhất, bất kể khẩu vị. Hứa Khải đã cân nhắc 3 lựa chọn và đưa diễn viên quần chúng vào. Chi tiết này thể hiện sự tôn trọng cả diễn viên chính lẫn diễn viên quần chúng. Ai cũng đang nỗ lực để tạo nên một bộ phim hay, và sự đối xử bình đẳng này chính là điều cảm động nhất. Và cần nói rõ, danh tiếng của một nghệ sĩ không chỉ được tạo dựng bằng cách chiêu đãi họ. Trước mắt, động thái này chắc chắn đã cải thiện bầu không khí trên trường quay và thay đổi nhận thức của nhiều khán giả về anh ấy. Tuy nhiên, về lâu dài, điều mọi người cuối cùng sẽ nhớ đến là liệu anh ấy có phải là một nhân vật tốt với vai diễn thám tử thiên tài sử vô danh trong Thiên Đô Nhất Văn Lục và phán quyết của tòa án về vụ bê bối cờ bạc hay không. Như một cư dân mạng đã nói, đồ uống có vị ngọt, nhưng nếu sản phẩm không tốt thì cũng vô dụng. Hơn 1 tháng sau vụ việc gian lận của Hứa Khải, một tình huống đáng lo ngại đã xuất hiện và anh không phải là người duy nhất phải chịu đựng. Hứa Khải liên tục gặp rắc rối trong mùa hè này, từ những tranh cãi cá nhân đến những sai lầm trên chương trình tạp kỹ, rồi đến việc anh trở lại làm việc, gây ra những cuộc tranh cãi nảy lửa.
Tin đồn và sự thật trong ngành giải trí đan xen lẫn nhau, nhắc nhở chúng ta phải nhìn nhận mọi tìm kiếm nóng hổi về người nổi tiếng một cách lý trí. Hứa Khải là khách mời thường xuyên trong danh sách tìm kiếm hot mùa hè này. Đúng lúc mọi người đang mong chờ màn trình diễn đẹp trai của anh trong bộ phim mới thì ngay giây tiếp theo anh lại trở thành chủ đề nóng. Trong chớp mắt, một tin tức gây sốc đã làm mọi người bàng hoàng. Liên quan đến những tin đồn về Hứa Khải, một số người cho rằng anh ấy khá đáng tin cậy, trong khi những người khác lại cho rằng họ có thể chưa hiểu rõ tình hình. Tuy nhiên, theo thời gian, sự chú ý đến vấn đề này dần dần phai nhạt. Đến nay, đã hơn 1 tháng trôi qua kể từ khi xảy ra chuyện của Hứa Khải. Không ngờ, một cảnh tượng đau lòng khác lại xảy ra, và lần này anh không phải là người duy nhất bị ảnh hưởng. Xem vui không phải là vấn đề lớn. Ngay khi kỳ nghỉ hè đến, bộ phim ăn khách Midnight Return của Từ Khải đã được phát hành. Diễn xuất của anh trong phim thực sự tuyệt vời và thu hút được nhiều người hâm mộ thích cốt truyện. Trên thực tế, mọi bộ phim có Hứa Khải tham gia đều rất nổi tiếng và có độ yêu thích cao. Tôi vốn nghĩ rằng một khi Midnight Return được phát sóng, Từ Khải sẽ có thể tiếp tục thành công và quay trở lại con đường thịnh vượng. Ai mà ngờ được Hứa Khải lại nổi tiếng chỉ vì chuyện riêng tư chứ. Thật sự là ngoài dự đoán. Vào tháng 8, một nữ diễn viên tên Từ Lệ Sa đã công khai mối quan hệ của cô với Từ Khải. Tôi nghe nói cô ấy và Từ Khải gặp nhau ở một bữa tiệc, nhưng sau khi Từ Khải say, anh ấy đã hôn cô ấy. Sau khi tỉnh lại, Hứa Khải đã xin lỗi Từ Lệ Sa, nhưng chuyện vẫn chưa kết thúc. Chúng vô tình va chạm vào nhau và tia lửa bắn ra. Sau đó, hai người bắt đầu hẹn hò, nhưng khi Từ Lệ Sa và Triệu Thanh trở thành chủ đề bàn tán xôn xao, Từ Lệ Sa không thể ngồi yên được nữa. Cô đến gặp Hứa Khải để yêu cầu giải thích, nhưng Từ Khải không để ý đến cô mà lại đi cặp kè với những cô gái khác. Vì vậy, Từ Lệ Sa đã vạch trần những hành động này của Từ Khải. Từ Lệ Sa đã biến mất sau khi bị vạch trần, để lại nhiều cư dân mạng đến xem trò vui. Tuy nhiên, Hứa Khải không để tình hình leo thang quá mức. Anh lên tiếng làm rõ những gì Từ Lệ Sa nói là sai sự thật và đã có hành động pháp lý tương ứng. Không lâu sau khi Từ Lệ Sa đưa tin, một blogger khác lại tung ra tin tức chấn động khác về Từ Khải. Cô tiết lộ rằng Hứa Khải thường xuyên đánh bạc với một nhóm người và đưa ra những bức ảnh cô lấy được từ những người có liên quan làm bằng chứng. Thực ra, mọi chuyện cứ thế tiếp diễn, rồi lại có rắc rối mới xảy ra. Hai tiết lộ liên tiếp đã khơi dậy sự tò mò của cư dân mạng lên đến đỉnh điểm. Trong những ngày đó, chủ đề về Từ Khải vẫn luôn nóng hổi. Mặc dù studio của Từ Khải đã nhanh chóng lên tiếng làm rõ sự việc sau khi nó xảy ra, nhưng danh tiếng của anh vẫn bị ảnh hưởng phần nào. Trên thực tế, đây không phải là lần đầu tiên Từ Khải gặp phải bão dư luận. Danh tiếng mang lại rắc rối. Vài năm trước, Hứa Khải nổi tiếng với vai diễn phó sát Phó Hằng. Lúc đó, bạn gái cũ của anh là Đại Kim bất ngờ đăng ảnh khuôn mặt bị thương lên mạng. Cô cũng cáo buộc Hứa Khải đánh cô trong thời gian họ hẹn hò. Đáp lại những lời cáo buộc này, Hứa Khải chỉ khai rằng giữa hai bên có xảy ra tranh chấp nhưng kiên quyết phủ nhận việc xảy ra bạo lực gia đình. Tôi nghĩ mọi việc sẽ tiếp tục như trước đây, rằng công ty sẽ đưa ra tuyên bố và mọi chuyện sẽ lắng xuống theo thời gian. Không ngờ lại có hai bước ngoặt lớn, có người đã đăng ảnh Hứa Khải quỳ gối lên mạng và nói rằng Hứa Khải là người phải chịu bạo lực gia đình. Sau đó, Dajin cho biết bức ảnh đã bị cắt xén một cách ác ý, nhưng phía Từ Khải không đưa ra bất kỳ tuyên bố nào thêm. Trong vấn đề này, cả hai bên đều có quan điểm riêng và diễn biến tiếp theo vẫn chưa rõ ràng. Tuy nhiên, những sự kiện gây tranh cãi xung quanh Hứa Khải dường như vẫn chưa được giải quyết hoàn toàn. Để quảng bá cho bộ phim, Hứa Khải và Vu Thục Hân đã cùng nhau xuất hiện trong buổi ghi hình chương trình Hello Saturday. Tuy nhiên, vì chơi trò chiếu châm cứu nên Hứa Khải đã bị đẩy lên hàng đầu và gây ra nhiều bàn tán. Lúc đó, Hứa Khải phải bế Du Thục Hân qua thảm bấm huyệt. Trông anh có vẻ không thoải mái, toàn bộ quá trình khá đau đớn. Sau trận đấu, anh nói thẳng với Du Thục Hân, em không biết cân nặng của mình sao? Phản ứng này đã bị cư dân mạng chỉ trích, cho rằng anh không lịch sự. Điều làm dấy lên nhiều cuộc thảo luận công khai hơn nữa là đoạn phim này nhắc mọi người nhớ lại những phát biểu trước đó của ông. Điều này đã gây ra nhiều cuộc thảo luận trong công chúng. Trong một cuộc phỏng vấn vài năm trước, có người hỏi Từ Khải, một cô gái cao 165cm thì nặng bao nhiêu kg thì được coi là béo? Anh trả lời thẳng, khoảng 100kg, bất cứ thứ gì trên 100kg đều được coi là béo. Ngay khi Hứa Khải nói ra điều này, anh đã ngay lập tức nhận được rất nhiều sự chế giễu và chỉ trích từ cư dân mạng. Màn trình diễn của anh trong chương trình tạp kỹ lần này trùng khớp với những gì anh đã nói trước đó, khiến nhiều cư dân mạng cho rằng Từ Khải cố tình thổi phồng nỗi lo lắng về cơ thể mình. Thành thật mà nói, bất kỳ người hâm mộ nào của Running Man đều biết rằng việc đi trên thảm bấm huyệt thực sự rất đau đớn. Hơn nữa,
Hứa Khải còn đang bế người khác, toàn bộ trọng lượng của cả hai đều dồn lên 10 ngón chân của anh, nên vẻ mặt đau đớn cũng là điều dễ hiểu, nhưng điều thực sự đáng ngạc nhiên là vì nỗi đau của chính mình, ông đã gây ra rất nhiều tranh cãi không thể giải thích được. Tôi từng nghĩ rằng cuộc sống sẽ êm đềm sau cơn bão, nhưng ai ngờ rằng hơn 1 tháng sau, chúng ta lại phải nói về những tình huống đáng lo ngại một lần nữa. Vài ngày trước, một cư dân mạng đã nhìn thấy Hứa Khải trên phim trường Thiên Đô Nhất Văn Lục, có vẻ như anh đã trở lại đoàn làm phim và bắt đầu làm việc trở lại. Sự xuất hiện lần này của Hứa Khải đã làm sáng tỏ tin đồn trước đó về việc anh bị thay thế. Lúc đó, anh ta mặc quần áo tối màu, đội mũ và đeo khẩu trang, quấn chặt người. Tôi vốn nghĩ rằng sau khi Hứa Khải trở về làm việc, mọi người sẽ chúc mừng và chúc phúc cho anh ấy. Không ngờ, nhiều bình luận khác nhau lại xuất hiện trên trang web. Có người nói rằng việc Hứa Khải có thể trở lại làm việc nghĩa là không có vấn đề gì lớn. Hơn nữa, bài viết của những người tố giác kia đã bị rút lại. Tuy nhiên, một số người lại không nghĩ như vậy và cảm thấy tình hình có thể không đơn giản như vậy. Một số cư dân mạng thẳng thừng nói rằng Từ Khải không đủ dày để trở thành ngôi sao. Một số khác lại nói chuyện đó cứ thế xảy ra thôi, và còn rất nhiều bình luận tương tự. Không ngờ, sau một thời gian, Từ Khải đã quay trở lại làng giải trí để tiếp tục công việc, nhưng một số cư dân mạng vẫn luôn theo dõi anh chặt chẽ. Danh tiếng của Hứa Khải cũng bị ảnh hưởng một lần nữa do một số bình luận không hay sau khi anh quay lại làm việc. Trên thực tế, trong ngành giải trí có khá nhiều nghệ sĩ giống như Từ Khải. Chu Nhất Long từng phải đối mặt với tin đồn sai sự thật về việc bí mật kết hôn và sinh con, mặc dù hãng phim của anh đã nhanh chóng lên tiếng đính chính rằng đây hoàn toàn là tin đồn. Hơn nữa, trong mọi sự kiện mà Chu Nhất Long tham gia, màn trình diễn của anh đều cho thấy anh có phong độ tốt. Mặc dù Chu Nhất Long có vẻ vẫn khỏe mạnh, nhưng những tin đồn này vẫn có ảnh hưởng nhất định đến anh. Dilraba Dilmurat cũng bị đồn là đang mang thai vì bụng cô trông hơi phình ra. Studio của cô đã ngay lập tức phản hồi những tin đồn này, nhấn mạnh rằng chúng hoàn toàn vô nghĩa. Hơn nữa, xét theo những động tác khó mà cô ấy thực hiện trong Suits and Rose, trông cô ấy chẳng giống đang mang thai chút nào. Tuy nhiên, nếu một ngôi sao nữ độc thân bị đồn là đã sinh con ngoài giá thú, dù đúng hay sai, điều đó cũng sẽ ảnh hưởng nhất định đến danh tiếng của cô ấy. Trong ngành giải trí, nếu bạn nổi tiếng một chút, tin đồn sẽ liên tiếp xuất hiện, và việc suốt ngày bị bao vây bởi những tin tức tiêu cực là điều khó tránh khỏi. Bất kể đúng hay sai, là những người thích xem chuyện vui, chúng ta phải học cách phân biệt sự thật và giả dối, không để những lời nhận xét đó dẫn dắt mình đi sai đường. Chuyện xảy ra với Hứa Khải lần này có lẽ có thể coi là một bước lùi lớn trong cuộc đời anh. Tôi đoán là nhiều cư dân mạng đã bị sốc khi nhìn thấy tin tức này, nhưng hiện tại, Hứa Khải đã phải dùng đến biện pháp pháp lý để bảo vệ quyền lợi của mình. Hơn nữa, anh đã quay trở lại làm việc thành công. Điều này cũng chứng minh tình hình của Từ Khải không giống như những người tố giác đã nói. Suy cho cùng, không ai có thể miễn nhiễm với luật pháp của đất nước chúng ta. Cuối cùng, đồ uống của Từ Khải đã phản ánh những quy ước xã hội của ngành giải trí và tư duy của công chúng. Điều mọi người không thích không phải là nghệ sĩ làm việc thực sự, mà là những nỗ lực hời hợt. Nếu các sản phẩm tiếp theo có thể mang lại chất lượng và giải quyết được tranh cãi, thì đồ uống này sẽ là điểm nhấn. Tuy nhiên, nếu những ưu đãi nhỏ này chỉ đơn thuần được sử dụng để tránh rắc rối, thì ngay cả cử chỉ chu đáo nhất cũng sẽ bị vấy bẩn. Cuối cùng, tôi muốn hỏi mọi người, bạn nghĩ rằng món quà của Từ Khải là chân thành hay chỉ là một chiêu trò quảng cáo? Những hành động thiết thực này của các nghệ sĩ sau khi trở lại làm việc có làm thay đổi quan điểm của bạn về họ không? Hãy cùng thảo luận trong phần bình luận nhé!